Bài thơ Khi em 16, tác giả Trần Dạ Từ, qua giọng ngâm Nguyễn Thị Lân. Cho tôi xin nửa bóng trăng ngồi với nửa mùa thu trong mặt ai, lá rụng bao nhiêu hè phố cũ sao nghe lòng rừng rừng nhớ người. Đêm biết cành xoan thơm giấc mơ, đầu hiên hoa trắng nở bao giờ. Em 16 tuổi, trăng 16, áo lụa phơi buồn sân gió xưa. Tôi dỗi lòng tôi đêm sắp tàn, đêm tàn để lành giấc mơ em, để bàn tay gối sầu trên ngực và gió thu đầy trong mắt trăng. Tôi dỗi lòng tôi trăng sắp mờ, trăng mờ em sẽ thấy bơ vơ, sẽ thương cho những con đường cũ và nhớ bao nhiêu lối hẹn hò. Nhưng hẳn là em không nhớ đâu, giấc mơ còn mạc ánh trăng sầu, hóa con thơm tuổi đời trên má, mùi áo còn say muôn kiếp sau. Lòng nhớ lòng thương, lòng ngại ngùng, bây giờ tôi cách núi xa sông. Bài thơ từ thuở trăng 16, 16 trăng chờ em biết không. Tôi dỗi lòng tôi bao nhiêu lần, bao nhiêu lần trăng vẫn là trăng. Lòng nhớ, lòng thương, lòng sắp khóc, đêm chưa tàn đâu, đừng nói mà.